bầu bì thì chị em nên sắm luôn một cái máy đo tim thai tại nhà này này. Tôi thấy là em nó cực kỳ là tiện cho chị em chúng mình luôn. Khi mà mình không thể ngày nào mình cũng đi siêu âm, hay là những cái bà nào mà bầu bì lần đầu như tôi á, chưa biết là máy như thế nào, nó đạt như thế nào, chưa kể là tùy cơ địa của mỗi mẹ, rau bả mặt trước hay mặt sau nữa. Mặt sau thì thường là sẽ đạp sớm hơn, còn mặt trước thì là sẽ đạp kiểu muộn hơn á. Thì mình rất là lo lắng kiểu là cơ thể kiểu cảm thấy không có gì mà thay đổi các mam. Chưa kể nha, với những bà nào bầu bì mà kiểu không nghén như tôi á, tôi thề luôn là kiểu rất là lo lắng luôn, không biết là có sự thay đổi gì, không muốn biết được cái gì, không cảm nhận được các măm, thì mua cái em này là siêu hợp lý. Từ tuần 12 của thai kỳ là mình đã có thể sử dụng em này được rồi, nghe được tim thai của con mỗi ngày này, rất rất là yên tâm luôn. Chưa kể mà khi mà bắt đầu máy đạp rồi nha, thì khi đấy thì rất là nhiều vấn đề, như là hôm thì không máy không đạp này, hôm thì nó mệt này, hôm đi tiêm uốn ván để tiêm phòng các thứ về, không không thể máy không thể đạp luôn á mọi người, thì rất là lo lắng. Thì một cái vấn đề, cũng nhiều vấn đề là nhiều mẹ chủ quan xong cũng để thấy không đi siêu âm liền á, bận rộn các thứ thì rất là nhiều vấn đề đáng lưu tâm. Nhưng mà có mẹ thì là có thể là rất là lo lắng nhưng mà không có thời gian đi siêu âm này, hay là vào ở đêm, buổi đêm á, không thể mà vào viện được, chỉ đợi sáng mai đúng không, thì có cái em này nó là chân ái luôn. Khi mà mua em này á thì giá nó cực kỳ là hời so với mình đi siêu âm ở ngoài. Nó chính ra nó thì bằng 2-3 lần đi siêu âm ở ngoài thôi nhá, mà sở hữu ngay em này trong suốt thai kỳ được cơ, tặng kèm thêm cả lọ gel nữa này. Cái lọ gel này mình có thể hết thì mình mua thêm được nha, cái lọ gel này dùng được 1-2-3 tháng cơ, trong cả thai kỳ thì dùng được 3-4 lọ này, thì nói chung là giá nó hời lắm. Tôi có thể để ở giỏ hàng ở đây, nên là các bà mà muốn mua, muốn tham khảo thì nên thử em này nhá, độ chính xác lên 98-99% đấy.